Mến chào các anh chị đã từng biết được gạch bông chưa? Hoặc là các anh chị luôn có thắc mắc là ngày nay tại sao có quá nhiều cái mẫu gạch bông mà trên thị trường. Thì hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu thêm một cái mẫu gạch bông dựa trên chất liệu gạch bông hoàn toàn, nhưng mà có thêm những cái viên đá và những cái hạt đá khác nhau cũng sẽ tạo ra những cái viên gạch khác nhau. Và với cái mẫu gạch bông đá mài thì chúng tôi đã cung cấp cho những cái thị trường như là tại Mỹ, tại châu Âu, hoặc là Nhật Bản, hoặc là những cái đất nước ở tại châu Á, rất là nhiều nơi trên thế giới. Và hiện tại Viettiles cũng xuất khẩu đi 52 nước trên thế giới. Và xem như là những khách hàng của chúng tôi là luôn chọn lựa đến Viettiles bởi chúng tôi làm trong cái quy chuẩn của ISO và luôn tạo ra những cái viên gạch bông chất lượng. Thì giới thiệu sơ qua cho các anh chị thấy vì sao là cái gạch bông là nó là gọi là gạch bông đá mài. Thì gạch bông đá mài sẽ tạo ra những cái hiệu ứng về những cái viên đá, có thể là viên đá tự nhiên. Những cái viên đá ấy nó sẽ kích thước to nhỏ khác nhau tùy theo cái mẫu mà chúng tôi sẽ tư vấn cho khách hàng để chọn lựa đá như thế nào để phù hợp với cái không gian sống của mình. Thì ngoài ra thì cái gạch bông đá mài có thêm một cái sứ mệnh nữa là bạn ấy có thể lót ở trong nhà hoặc là ngoài trời đều được, bởi vì những cái viên đá ấy sẽ tạo nên những cái kết cấu tạo cho cái sự bền màu khi mà những cái vùng mà bị ánh nắng trực tiếp chiếu vào cho những cái viên gạch ấy. Thì rất là nhiều mẫu mã và chúng tôi tự tin rằng khi mà chúng tôi đã cung cấp cho những công trình 5-6 sao hoặc là những cái đất nước cực kỳ khó tính, yêu cầu những cái chứng chỉ chuẩn chỉnh, những yêu cầu những cái chứng thực như vậy, thì các anh chị khi mà xây cho ngôi nhà, không gian sống của mình thì các anh chị có thể yên tâm vì chất lượng bền theo năm tháng. Và cộng thêm đó là những cái nghệ thuật sống và những cái màu sắc, và các anh chị có thể chọn lựa theo cái tông màu yêu thích của mình nữa. Thì chúng tôi luôn luôn là gắn kết với những vị khách hàng, những con người yêu nghệ thuật, yêu thiên nhiên sống, và chúng tôi sẽ đồng hành cùng bạn để cho ra những cái công trình đẹp để đời theo thời gian. Nếu như các anh chị có thấy hay thì hoặc là yêu cái nghệ thuật, các anh chị có thể giới thiệu cho bạn bè. Còn nếu như các anh chị là người không yêu nghệ thuật, không yêu thiên nhiên, không yêu môi trường sống thì các anh chị không nên giới thiệu đến Viettiles. Xin cảm ơn các anh chị và chúc các anh chị có những cái ngày như thế này sẽ có nhiều sức khỏe và sự bình an trong tâm trí nhất để vượt qua đại dịch này. Cảm ơn các anh chị.